jump on the brain, jump on the train. Go. Và các em được chúc Go. đây là cậu thanh niên mới 16 tuổi tên là Ivan nhìn thấy và chứng kiến người bạn gái của mình 16 tuổi đã khi mà các em đã được trốn tránh ở trong cái khu này đó thì đã bị đạn Go, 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 go. Yeah. cái tình cảm You are too heavy. That's why he said, "Ay ya, ay ya, ay ya." You are too heavy. Ay ya, ay ya. Sis is too heavy. Ah, sis. Come here. What happened to those? Come here, baby. What are those? Em come here. Huh? Là ông cảm giác như thế nào thì ông này nói là tiếp tục để có thể là tòa án quốc tế nhằm lên án cái tội ác chiến tranh của quân đội Nga đã gây ra khi Go, go, go. Go, go, go. Dad, Go, go, go. you can do it. Cái bản tin như thế này thì cái lòng chúng ta trùng xuống bởi vì đó là Go, chiến go, tranh, go. đó là chiến tranh quý vị. Và trong khi Go, go, go. tổng thống Putin đã tuyên bố chiến thắng và chiếm được thành phố Mariupol thì người ta cũng đã khám phá ra thêm nhiều bằng chứng nữa về các mối Kiki. quan hệ ngoại thành phố. Và nó có cái sức chắc là hơn cái hình ảnh hồi nãy chúng ta một gia đình. Sự mở rộng ra nó càng ngày càng lớn và có những phóng viên như là ông phóng viên Rafael Romo tường trình từ thành phố Mariupol đã bị quân đội của Điện Kremlin đánh bom không ngừng trong nhiều Yeah, beep, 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 beep. Good driver. Because as a master plumber, I'm depending on them to be experts in their field, just like my customers are depending on me. Beep, beep. Beyond says somebody Nói không? Còn cảm ơn đi không? So marketing before Scorpion was really Keep good. going. Keep going. Có kỳ đi em dạy em nói là cao á, của căng á. Do I go with all this responsibility of Nghe đuổi à. one-term Nó nghe đuổi rồi con kìa. jump around from Nói nữa con. Mạnh rồi. Con nói vậy. at Scorpion, I first decided that I'm going to try this. Baby, Tôi nghiệp em mà. baby, come here. Trade show event. Yeah, be gentle. This dual Gentle. guarantee article called LSA, local service ads, and he just seemed like the station that had me questioning I was working with. So texting the owner of that company, asking, "Hey, what are we doing with this LSA ads? Are we planning on it?" And Austin, they had no idea what I was talking about. So Nó nhân mặt rồi kìa không? they kind of had me second guessing, like, Nó maybe mở nó this is nhân mặt not rồi kìa. helping.